Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bộ phim Hẻm núi, tác phẩm điện ảnh mới nhất năm 2025. Các bạn có thấy hẻm núi âm u, sương mù dày đặc này không? Người ta đồn rằng bên dưới đó chính là cánh cửa địa ngục. Mỗi tháng, ác quỷ và quái vật lại từ dưới địa ngục tràn lên, gieo rắc nỗi kinh hoàng cho nhân loại. Để ngăn chặn chúng, quân đội đã điều động những tay súng thiện xạ đến trấn thủ. Những sinh vật đáng sợ kia được gọi bằng một cái tên mỹ miều, kẻ rỗng tuếch, vì chúng chỉ còn một phần là con người. Phần còn lại đã bị biến đổi thành rễ cây mục nát, thậm chí có trường hợp lai giữa người và động vật. Nhưng nếu lớp phòng tuyến này sụp đổ thì sao? Cơn ác mộng thực sự sẽ bắt đầu. Hãy cùng mình khám phá bộ phim ngay hôm nay nhé. Nữ chính của chúng ta là một tay súng bắn tỉa top 10 server thế giới. Ngay khi máy bay vừa hạ cánh, cô lập tức rút khẩu súng nhắm, sẵn sàng truy lùng con mồi từ khoảng cách hơn 3.000 mét. Một phát bắn gần như không thể nhận ra nhưng lại chí mạng tuyệt đối. Ở một diễn biến khác, Levi, cựu lính bắn tỉa tinh nhuệ của lực lượng thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, cũng được triệu tập. Anh nhận lệnh từ một quan chức cấp cao có tên Weaver. Người phụ nữ bí ẩn này giao cho anh một nhiệm vụ tuyệt mật. Trong khi đó, tại quê nhà, Drasa đến thăm mộ mẹ và gặp cha mình. Ông tiết lộ rằng bản thân đang dần suy kiệt vì căn bệnh ung thư và đã định sẵn ngày 14 tháng 2 để rời khỏi cõi đời này. Vài ngày sau, Levi tỉnh dậy trên một chiếc máy bay quân sự. Chưa kịp định thần, một người lính đã bước tới, ra lệnh cho anh thu dọn đồ đạc ngay lập tức. Họ đang tiến vào khu vực nhảy dù, và từ đây, không ai có thể mang theo bất cứ thứ gì. Vài phút sau, Levi nhảy dù xuống một thung lũng rậm rạp. Anh lập tức di chuyển, băng đèo vượt núi, đối mặt với muôn vàn khó khăn trên đường đi. Cuối cùng, sau một hành trình đầy gian nan, Levi cũng đặt chân đến khu vực làm nhiệm vụ. Khi đang quan sát xung quanh, một người lính bất ngờ xuất hiện. Người này đã ở đây suốt 1 năm qua, và Levi chính là người đầu tiên mà anh ta nói chuyện cùng trong suốt khoảng thời gian đó. Người lính nói rằng từ giờ Levi sẽ sống ở tháp canh phía tây trong vòng 1 năm, sau đó mời anh một ly rượu để giải thích mọi chuyện trước khi chính thức vào vị trí. Từ tháp canh, Levi nhìn về phía bên kia khe núi và thấy tháp canh phía đông đứng sừng sững. Nhưng ngay khi anh định hỏi về nó, người lính đã ngăn lại và nói rằng việc liên lạc với phía bên kia là tuyệt đối bị cấm. Bước vào tháp, Levi nhìn thấy một bức ảnh cũ treo trên tường, đó là đội trưởng canh gác đầu tiên từng đóng quân tại đây. Người lính giải thích rằng bên ngoài có một bong ke chứa kho vũ khí, nơi Levi sẽ tìm thấy mọi thứ mình cần, tuy nhiên, sẽ không có bất kỳ liên lạc nào với thế giới bên ngoài, trừ khi có tình huống khẩn cấp. Trong trường hợp đó, Levi có thể sử dụng nút báo động trên radio sóng ngắn. Nhiệm vụ của họ chỉ có một, ngăn chặn bất cứ thứ gì bên trong khe núi thoát ra ngoài. Vì thế, Levi phải luôn cảnh giác với các bức tường trung tâm, đồng thời, những hệ thống vũ khí tự động đặt ở phía bắc và nam sẽ hỗ trợ bảo vệ phần còn lại của khu vực. Levi vẫn không ngừng hoài nghi về những gì có thể ẩn giấu bên dưới lớp sương mù dày đặc của khe núi. Anh quay sang người lính, mong chờ một lời giải thích, nhưng thay vì trả lời, người này chỉ lặng lẽ rút ra một quả lựu đạn và ném thẳng xuống vực. Ầm. Sau vụ nổ, một âm thanh kỳ quái vang lên từ sâu bên dưới, thứ âm thanh khiến sống lưng Levi lạnh toát. Người lính thở dài, gọi chúng là người rỗng, nhưng ngay cả những người canh gác lâu năm như anh ta cũng không thực sự biết chúng là gì. Anh ta tiếp tục kể lại một câu chuyện đáng sợ. Vào cuối những năm 1940, quân đội đã cử 3 tiểu đoàn kỵ binh, khoảng 2.400 binh sĩ, xuống khe núi để điều tra. Nhưng một điều kỳ lạ đã xảy ra, không một ai quay trở lại. Kể từ đó, khe núi này được coi là cánh cửa địa ngục, và nhiệm vụ của họ chỉ có một, canh giữ nó bằng mọi giá. Sáng hôm sau, Levi chào tạm biệt người lính và chính thức bước vào tháp canh. Vài giờ sau, một chiếc trực thăng cứu hộ đáp xuống để đón người lính đi. Tuy nhiên, ngay khi xác nhận danh tính của anh ta, đội đặc nhiệm trên trực thăng đã cảm ơn vì sự phục vụ, rồi lập tức xử lý anh ta ngay tại chỗ. Đoàng, không một lời giải thích, không một cơ hội phản kháng, xác người lính bị ném xuống khe núi, biến mất vào màn sương mù dày đặc. Trong khi đó, kẻ ra tay lạnh lùng báo cáo với cấp trên rằng cuộc trao đổi đã hoàn tất. Levi không hề hay biết về chuyện vừa xảy ra. Không có nhiều việc để làm, anh lấy một cuốn sách từ kệ để giết thời gian. Trong lúc lật dở từng trang, ánh mắt anh chợt dừng lại trên những dòng chữ khắc trên tường, những dòng ghi chép được để lại bởi các thế hệ canh gác trước đây. Một câu nói khiến Levi không thể rời mắt. Chỉ những ai sẵn sàng mạo hiểm mới biết họ có thể đi xa đến đâu. Dòng chữ này được viết bởi đội trưởng Bradford, người canh gác đầu tiên của tòa tháp. Một buổi sáng sớm, Levi nghe thấy một âm thanh lạ. Cảm giác bất an trỗi dậy, anh lập tức quan sát tháp đối diện. Đứng trên đó là một người lính mới, Drasa, người vừa được điều động để canh giữ tháp phía đông. Những ngày tẻ nhạt cứ thế trôi qua. Vào một đêm yên tĩnh, cả hai cùng ngồi trên đỉnh tháp canh, cách nhau một khe núi sâu thẳm. Drasa quan sát Levi từ xa, dường như cũng cảm thấy buồn chán với chuỗi ngày đơn điệu này. Đột nhiên, cô nảy ra một ý tưởng táo bạo, phá vỡ sự im lặng. Bằng một phát súng nổ vang trời. Levi lập tức quay đầu lại, chỉ để thấy Drasa đang giơ khẩu súng lên, ánh mắt đầy thách thức. Cô ấy vừa gửi lời chào theo cách riêng của mình. Sau đó, cả hai bắt đầu một cuộc trò chuyện bằng chữ viết, dùng đèn pin để truyền tín hiệu. Drasa tiết lộ rằng hôm nay chính là sinh nhật của cô. Levi im lặng một lúc, rồi nâng ly rượu lên, chúc mừng sinh nhật từ phía bên kia tháp. Hành động nhỏ bé ấy khiến Drasa phấn khích, cô bật nhạc lên thật lớn,
nhảy múa như thể đang ở một bữa tiệc thực sự. Rồi Drasa bất ngờ thách thức Levi thể hiện kỹ năng bắn súng của anh. Ban đầu, Levi không mặn mà với trò này, nhưng Drasa không để anh có cơ hội từ chối. Bằng một phát bắn chuẩn xác khiến chiếc cốc trên tay Levi vỡ tan. Không muốn bị lép vế, Levi đáp trả ngay lập tức, nhắm bắn một phát trúng chai rượu mà Drasa đang đặt trên tường. Drasa định đưa ra một thử thách mới, nhưng rồi đột nhiên khựng lại. Một chuyển động lạ bên dưới khe núi khiến cô lạnh sống lưng. Levi cũng nhận ra điều bất thường. Anh cầm đèn chiếu xuống. Và cơn ác mộng bắt đầu. Bên dưới, những sinh vật quái dị từ từ bò ra từ màn sương mù. Levi không chần chừ một giây, lập tức nâng súng lên và khai hỏa. Lũ quái vật gầm rú, quằn quại trong biển lửa. Drasa nghe thấy tiếng động lạ ngay bên dưới chân mình. Một móng vuốt sắc bén xé gió lao thẳng lên. Một trong những sinh vật đáng sợ nhất đã leo lên tận đỉnh tháp canh. Drasa không hề chần chừ, lập tức khai hỏa, nã một loạt đạn vào con quái vật vừa leo lên tháp. Nhưng chưa kịp thở phào, lũ quái vật bên dưới lại tiếp tục điên cuồng bò lên. Levi nhanh chóng hỗ trợ, bắn hạ bất cứ thứ gì nhúc nhích trong màn sương mù dày đặc. Những tiếng súng vang vọng khắp khe núi, khoảnh khắc sinh tử được đếm bằng từng viên đạn. Một trong những quả mìn phát nổ, sóng xung kích đẩy Drasa ngã nhào xuống sàn, máu loang đỏ bả vai cô. Levi không thể để cô chiến đấu một mình, anh lập tức chộp lấy khẩu Gatling, chúng sinh bình đẳng và xiết cò, họng súng xoay tròn, nhả ra một cơn mưa đạn với tốc độ khủng khiếp. 6.000 viên đạn mỗi phút, bắn xuyên mọi thứ trên đường đi của nó. Lũ quái vật gào thét khi bị cày nát, từng mảng thịt văng tung tóe, nhưng chúng vẫn lao lên như thể không biết sợ hãi. Drasa gắng gượng đứng dậy, siết chặt khẩu súng và tiếp tục chiến đấu. Levi cũng tận dụng hết các vũ khí tự động, kích hoạt cảm biến chuyển động. Khi mà đạo lý không thông, thì đây chính là công cụ lý tưởng để giảng đạo lý. Đạn bắn xuyên thân, xé tan từng kẻ địch, nghiền nát bất cứ thứ gì dám vượt qua bức tường lửa. Chiến trường biến thành một bữa tiệc hoang tàn của lửa, sắt và máu. Đêm đó diễn ra vô cùng khốc liệt, nhưng cuối cùng, họ cũng bảo vệ được các tháp canh. Sáng hôm sau, Levi nhanh chóng sửa chữa lại hệ thống phòng thủ, đặt thêm mìn mới để phòng lũ quái vật tiếp tục tấn công. Trong lúc đó, một chiếc drone mini bất ngờ xuất hiện từ màn sương dày đặc, lướt nhanh qua bầu trời rồi biến mất. Chẳng lẽ, ngoài họ ra, còn có thế lực khác đang theo dõi khu vực này? Những ngày tiếp theo trôi qua trong yên tĩnh, không có thêm cuộc tấn công nào. Trong khoảng thời gian này, Levi và Drasa dần hiểu nhau hơn. Giữa hai người bắt đầu hình thành một mối liên kết đặc biệt. Nhưng rồi, vào một đêm nọ, Levi nhìn qua tháp đối diện và thấy Drasa đang khóc. Cô viết cho anh một dòng chữ: "Hôm nay là một ngày tồi tệ. Ước gì anh có thể ở bên tôi." Những lời đó khiến Levi trằn trọc cả đêm, suy nghĩ mãi về những gì Drasa vừa tâm sự. Và rồi, anh quyết định làm một điều điên rồ. Là một tay súng thiện xạ nằm trong top đầu thế giới, Levi không chỉ giỏi bắn súng mà còn thành thạo kỹ thuật chế tạo vũ khí. Không mất quá nhiều thời gian, anh biến một quả lựu đạn phóng thành một thiết bị móc có dây thừng. Drasa khi nhìn thấy kế hoạch của Levi, không khỏi kinh ngạc. Nhưng rồi cô hiểu ra, nếu Levi muốn sang bên này, cô sẽ giúp anh. Không nói thêm lời nào, Drasa nhanh chóng rời tháp, cầm chặt sợi dây, cố định nó thật chắc. Và giờ đây, Levi chỉ còn một việc duy nhất phải làm, lao thẳng qua phía bên kia. Vài phút sau, Levi viết một lời mời đầy táo bạo: "Tối nay, dùng bữa cùng nhau chứ?" Nhìn thấy dòng chữ, Drasa khẽ mỉm cười, ánh mắt ánh lên sự thích thú. Cô đồng ý. Levi lập tức chuẩn bị sẵn sàng. Anh buộc chắc dây cáp, kiểm tra lại thiết bị, rồi lao mình vào khoảng không. Khi đến giữa chừng, cơn gió lạnh rít lên bên tai, phía dưới là vực sâu đen ngòm, như một con quái vật đang há miệng chờ nuốt chửng. Levi siết chặt sợi dây, bò dọc theo nó từng chút một, từng giọt mồ hôi lăn dài trên trán. Nhưng cuối cùng, anh đã sang được bờ bên kia an toàn. Drasa đứng đợi sẵn, Levi tặng cô một bó hoa dại hái từ phía bên kia tháp. Nhưng ngay lập tức, Drasa nhăn mũi, anh có mùi. Không còn lựa chọn nào khác, Levi đành phải đi tắm, dưới ánh nhìn đầy thích thú của Drasa. Bữa tối trôi qua trong không khí ấm áp và đầy tiếng cười. Sau đó, họ cùng vào trong tháp. Drasa bật nhạc, và trong khoảnh khắc ấy, cả hai cùng khiêu vũ dưới ánh đèn lờ mờ. Họ đã chiến đấu, đã lao động cực nhọc, và giờ đây, họ tận hưởng khoảnh khắc thuộc về riêng mình. Đêm đó, họ lao động cực nhọc, theo một cách khác. Sáng hôm sau, Levi tạm biệt Drasa, chuẩn bị quay trở về tháp canh của mình. Nhưng đúng lúc đó, một vụ nổ vang lên. Sợi dây cáp bị đứt ngang, Levi rơi thẳng xuống vực sâu. Drasa hét lên, không chút do dự, cô lao theo anh. Cả hai rơi xuống với tốc độ chóng mặt. May mắn thay, Drasa va vào một dòng suối, dòng nước lạnh buốt giúp cô tránh được cú va chạm chí mạng. Nhưng còn Levi, anh mắc kẹt trên một thân cây, ở một khu vực kỳ lạ và rùng rợn. Không kịp thở phào, một sinh vật khổng lồ lao tới. Levi giơ súng lên, bóp cò ngay lập tức. Cú va chạm mạnh khiến Levi rơi xuống. Và lần này, anh rơi vào một nơi còn kinh hoàng hơn. Những bộ rễ cây bắt đầu quấn lấy anh. Chúng không phải rễ cây bình thường, mà giống như một dạng sinh vật sống. Những sợi dây nhớp nháp siết chặt quanh người anh, kéo anh xuống từng chút một, như thể muốn nuốt chửng anh vào lòng đất. Levi vùng vẫy điên cuồng, nhưng càng chống cự, rễ cây càng siết chặt hơn. May mắn thay, Drasa kịp thời xuất hiện, cô lao đến, dùng dao cắt phăng những rễ cây quái dị,
kéo Levi ra khỏi cái bẫy chết chóc đó. Cả hai thở hổn hển, nhìn nhau đầy căng thẳng, rồi nhanh chóng quan sát xung quanh. Họ đang đứng trong một khu rừng rộng lớn. Bất ngờ, họ nghe thấy tiếng vó ngựa, những kỵ sĩ xuất hiện nhưng không phải con người, chúng là những hình thù quái dị, mang giáp rỉ sét, khuôn mặt biến dạng như xác chết bị phân hủy một nửa. Những con ngựa mà chúng cưỡi cũng không còn là sinh vật sống nguyên vẹn. Không kịp suy nghĩ, một tên chụp lấy Levi, một tên khác vung vũ khí lao thẳng vào Drasa, nhưng cô phản xạ nhanh như chớp, né đòn và phản công, hạ gục nó ngay lập tức. Levi cũng không phải tay vừa, dù bị bắt giữ, anh xoay người, rút dao găm đâm thẳng vào cổ kỵ sĩ, đẩy tên quái vật ngã xuống đất rồi kết liễu nó bằng một phát súng chí mạng. Sau trận chiến chớp nhoáng, họ hội tụ lại, nhưng Drasa nhận ra mình đã đánh mất bộ leo núi trong dòng sông thiết bị cần thiết để họ có thể trèo ra khỏi hẻm núi này. Levi kiểm tra xác kẻ địch và phát hiện chúng từng là lính thuộc sư đoàn nhảy dù số 1 của Mỹ. Drasa cũng thấy những tàn tích quân phục của lính Anh và Liên Xô. Lúc này, họ dần nhận ra sự thật kinh hoàng, những sinh vật này từng là con người. Nhưng chuyện gì đã biến họ thành quái vật như thế này? Họ tiếp tục tiến về phía trước, băng qua vùng đất đầy hiểm nguy. Hai bên đường, những bộ xương người đã bị rễ cây hấp thụ, trở thành một phần của cánh rừng chết chóc. Sau một quãng đường dài, mặt đất xuất hiện những dấu hiệu nứt nẻ, có lẽ do một cơn địa chấn trước đó. Bất chợt, một âm thanh kỳ quái vang lên từ xa, một tiếng rít ghê rợn. Họ dừng lại ngay lập tức, vũ khí sẵn sàng, cảm giác có điều gì đó kinh hoàng đang đến gần. Không thể mạo hiểm, họ nhanh chóng lao vào một nhà thờ cũ đổ nát gần đó. Bên trong, một khung cảnh rợn tóc gáy hiện ra, những bộ xương rải rác trên sàn, có người còn đang quỳ gối, tay cầm chặt một chuỗi tràng hạt, dường như đã tự kết liễu. Bất chợt, những sinh vật nhện khổng lồ bất thình lình lao ra. Chúng rít lên chói tai, tám chân di chuyển nhanh đến mức chỉ kịp thấy những bóng đen mờ ảo lướt qua. Levi và Drasa bật chế độ chiến đấu ngay lập tức. Họ khai hỏa, bắn liên tục vào những sinh vật đáng sợ. Tiếng bước chân nặng nề vọng lại, những bóng người dị dạng, chắp vá giữa thịt và cây cối, lảo đảo tiến vào nhà thờ. Chúng không đơn giản chỉ là thây ma, chúng là thứ gì đó đã vượt xa khỏi định nghĩa về con người, không thể trụ lại lâu hơn. Levi và Drasa lao ra khỏi nhà thờ, bắn hạ mọi thứ chắn đường, nhưng họ đang dần bị bao vây. Trước mặt họ là một bức tường đá khổng lồ, không có đường lui. Nhưng ở góc khuất, một cánh cửa kim loại nhỏ lộ ra, một hầm trú ẩn. Không còn lựa chọn nào khác, họ mở cửa và lao vào trong. Ngay khi những quái vật đằng sau gào lên và đập nát những bức tường cũ kỹ của nhà thờ, bên trong hầm trú ẩn, không khí ẩm mốc và ngột ngạt, những mảng tường bị bao phủ bởi những rễ cây kỳ lạ, như thể cả nơi này đang bị xâm thực. Họ cẩn thận kiểm tra khu vực và cuối cùng phát hiện một phòng thí nghiệm bí mật. Xung quanh là hài cốt của các nhà khoa học, một số chết trên bàn làm việc, số khác gục bên cánh cửa bị phong tỏa. Levi cúi xuống, nhặt lên một chiếc hộp kim loại, trên đó có dòng chữ nguệch ngoạc, được viết bằng máu khô: "Xin Chúa tha thứ cho chúng con." Drasa tìm cách khởi động lại hệ thống điện dự phòng, và ngay khi dòng điện trở lại, hệ thống ghi âm vang lên, một giọng nói đầy tuyệt vọng của một nhà khoa học. Năm 1946, khi thế giới chạy đua chế tạo bom nguyên tử, chúng tôi đã chọn một con đường khác. Chúng tôi đã phát triển một loại tên lửa sinh hóa, có sức hủy diệt tương đương. Nhưng rồi, một trận động đất đã tàn phá nơi này. Chúng tôi không còn là những kẻ sáng tạo, chúng tôi đã trở thành chuột bạch. Trong đoạn ghi âm, người phụ nữ nấc lên, gần như phát điên. Chúng tôi đã làm mọi thứ để ngăn chặn loại độc tố này rời khỏi vực thẳm, nhưng đã quá muộn. Nó đã trộn lẫn vào DNA của mọi sinh vật sống trong khu vực, khiến con người kết hợp với thực vật và động vật, dẫn đến những đột biến khủng khiếp. Tín hiệu ngừng lại, im lặng bao trùm căn hầm. Drasa và Levi nhìn nhau, rùng mình. Họ đã bước vào nơi không nên tồn tại. Bên trong hầm trú ẩn, Drasa rà soát căn phòng, ánh mắt sắc bén quét qua từng ngóc ngách. Một tủ kính thu hút sự chú ý của cô. Bên trong là những lọ chất lỏng màu đỏ, một số đã vỡ, nhưng một lọ vẫn còn nguyên vẹn. Trên nhãn dán chỉ vỏn vẹn 3 từ: mẫu cuối cùng. Họ bước vào một căn phòng khác. Ở đây có một thứ bất thường, một chiếc máy tính hiện đại từ đầu những năm 2000. Nó không thể thuộc về những nhà khoa học thập niên 1940. Levi bật máy tính lên, màn hình sáng lên với logo của một tập đoàn phi quân sự, một công ty chuyên về nghiên cứu di truyền. Và rồi, sự thật lộ ra. Căn cứ này chưa từng bị bỏ hoang, nó vẫn đang được sử dụng. Các thiết bị bay không người lái vẫn âm thầm thu thập mẫu từ những sinh vật lai để phục vụ nghiên cứu về siêu chiến binh. Levi mở một tập tài liệu, trên bìa ghi dòng chữ: dự án chó hoang. Bên trong, họ phát hiện ra một kế hoạch kinh hoàng. Một quả bom hạt nhân đã được cài đặt tại điểm chiến lược trong vực thẳm. Theo tài liệu, khi nó kích hoạt, bán kính an toàn tối thiểu là hơn 4 km. Mọi thứ trong khu vực này sẽ bị xóa sổ. Drasa nắm chặt nắm đấm. Chúng ta phải rời khỏi đây, ngay bây giờ. Nhưng ngay khi họ rời khỏi hầm trú ẩn, tiếng gầm gừ vang lên trong màn sương. Không còn nghi ngờ gì nữa, những sinh vật ngoài kia đang chờ họ. Họ lao nhanh qua bóng tối, cố tìm một lối thoát. Bất ngờ một cái bẫy kích hoạt. Drasa bị kéo xuống. Từ trong sương mù, một kỵ sĩ quái vật lao tới, nắm chặt cô và kéo đi. Lần theo dấu vết, Levi phát hiện ra một cơ sở khác, bị chôn vùi dưới lòng đất. Bên trong, anh nhìn thấy thứ khiến tim mình ngừng đập trong giây lát. Một tên lửa đạn đạo khổng lồ, dường như nó đã ngừng hoạt động từ lâu. Drasa mở mắt, cô vận dụng toàn bộ sức mạnh, rầm. Cô rơi xuống đất. Drasa lao vào chiến đấu, dùng bất cứ thứ gì trong tầm tay để chống lại kẻ địch. Hắn mạnh, rất mạnh, nhưng cô không lùi bước.
Levi xuất hiện đúng lúc, một phát đạn duy nhất hạ gục con quái vật. Và rồi, một sự thật kinh hoàng hiện ra, đó chính là người canh gác đầu tiên. Căn phòng họ đang đứng không phải chỉ là một cơ sở thí nghiệm bình thường, nó là nơi tất cả bắt đầu. Chính trận động đất năm đó đã làm hỏng một trong những quả tên lửa sinh hóa, khiến chất ô nhiễm lan ra toàn bộ vực thẳm. Và bây giờ, trước mắt họ, một khối vật chất khổng lồ được tạo thành từ vô số rễ cây hữu cơ, trong đó những thi thể con người bị tiêu hóa một phần, da thịt họ hòa vào trong rễ cây, trở thành một phần vĩnh viễn của quần thể sinh vật khổng lồ này. Drasa và Levi lao qua đám dây leo chằng chịt, từng bước thận trọng để tránh kích hoạt bất cứ thứ gì. Nhưng rồi một sai lầm, Drasa chạm phải một sợi rễ dính nhớp nháp, nó giật bắn lên như bị điện giật, cả khu vực rung chuyển, những sợi rễ bắt đầu quằn quại, như thể có sinh mệnh rồi bất ngờ lao về phía họ, không còn lựa chọn nào khác. Drasa rút chốt một quả lựu đạn, ném thẳng vào đám rễ đang bỏ đến. Những tiếng hét thất thanh vang lên từ trong khói lửa, không chỉ là tiếng quái vật, mà còn có âm thanh của con người. Những nạn nhân chưa hoàn toàn bị đồng hóa. Thoát khỏi khu vực nguy hiểm, họ phát hiện một nhà kho quân sự cũ, bên trong có hàng loạt xe bọc thép, đa phần đều bị hư hỏng, nhưng một chiếc vẫn có thể sửa chữa. Họ có một kế hoạch. Levi chỉnh lại động cơ, trong khi Drasa chuẩn bị sẵn dây cáp. Mục tiêu: dùng dây cáp quân sự leo lên tháp đông, vị trí duy nhất còn kết nối với thế giới bên ngoài. Một người sẽ buộc chặt dây vào trục điện của xe, người còn lại sẽ câu giờ bằng cách bắn hạ quái vật. Mọi thứ tưởng như đang diễn ra suôn sẻ, cho đến khi bọn quái vật cũng bắt đầu trèo theo. Không chút do dự, anh rút ra thanh kiếm lấy từ xác của Bradford, chuẩn bị chiến đấu cận chiến. Drasa cũng không chậm trễ, rút rìu và lao vào chém hạ kẻ địch. Cuộc chiến trên không vô cùng khốc liệt, số lượng quái vật ngày càng đông. Levi nghiến răng, rút dao đâm thủng bình nhiên liệu của xe bọc thép, một cú châm lửa, ngọn lửa lan dọc theo dây cáp như một con rắn lửa khổng lồ. Bọn quái vật bị thiêu sống, gào thét trong đau đớn. Drasa vung rìu, chém đứt dây, vào phút chót họ rơi xuống một bậc đá gần đỉnh vực, thoát chết trong gang tấc. Họ quay lại tháp, băng bó vết thương và thảo luận về sự thật kinh hoàng, khả năng bị nhiễm độc. Levi nhìn thẳng vào mắt Drasa, và rồi, như thể không còn gì để mất, anh nhìn cô một cách đầy cảm xúc. Anh yêu em. Hôm sau, Levi báo cáo nhiệm vụ qua radio. Đầu dây bên kia, cấp trên của anh ngay lập tức chất vấn về hệ thống drone quân sự dưới vực thẳm. Có ai đó đã kích hoạt chúng từ bên dưới. Levi giữ vẻ mặt lạnh băng, phủ nhận mọi liên quan. Nhưng khi cuộc gọi kết thúc, Ever nhận ra sự thật, họ đã biết bí mật của tập đoàn. Và rồi, bà ta ra lệnh cho đội tác chiến giết người diệt khẩu. Sáng hôm sau, Levi và Drasa đang đặt lại bẫy trên các tuyến phòng thủ. Một khoảnh khắc bình yên hiếm hoi, nhưng nó không kéo dài. Âm thanh của cánh quạt trực thăng xé tan bầu không khí. Từ xa, một chiếc trực thăng chiến đấu đang tiến tới. Cả hai nhìn nhau, họ hiểu chuyện gì đang xảy ra. Không còn nơi nào để chạy, họ lao vào rừng, ẩn nấp. Nhưng rồi âm thanh cơ giới gầm rú từ vực thẳm, hàng loạt máy bay không người lái khổng lồ vút lên. Chúng không đến để cứu họ, chúng đến để săn lùng họ. Một chiếc drone khóa mục tiêu vào Levi, hỏa lực hạng nặng xé nát cả khu rừng. Một thân cây gãy đổ, đè lên anh. Nhưng với bản năng sinh tồn, Levi bật dậy, phản công dữ dội. Chiếc drone nổ tung ở phía xa. Trong khi đó, Drasa cũng bị truy đuổi. Là một tay bắn tỉa cừ khôi, cô chỉ cần 2 phát đạn chính xác để hạ gục hai drone, khiến chúng va vào nhau và phát nổ. Cả hai tiếp tục vừa chạy vừa bắn hạ từng chiếc drone, tiến đến một điểm cao hơn. Họ nhắm vào tháp canh trên đỉnh vực. Khi Drasa giương súng, cô phát hiện bà trùm đứng trong tầm ngắm. Cùng lúc đó, Levi nổ súng vào anten truyền tín hiệu, phá hủy thiết bị. Drasa cũng kích hoạt một vụ nổ khác, tạo ra phản ứng dây chuyền. Các tia lửa điện chạy dọc theo hệ thống cáp mà Levi đã cài đặt trước. Nhận ra đây là một cái bẫy, bà trùm hoảng hốt. Hệ thống ngụy trang của vực thẳm đã bị vô hiệu hóa, phơi bày mọi thứ trước vệ tinh quân sự. Ngay lập tức, hệ thống tự động kích hoạt chế độ tự hủy. Thời gian đếm ngược còn 2 phút, bà trùm tái mặt, ra lệnh rút lui. Levi và Drasa lao đi hết tốc lực, cố gắng thoát khỏi vùng ảnh hưởng. Trên trực thăng, bà trùm gào thét, ra lệnh bay thật xa, nhưng tất cả đã quá muộn. Một quả cầu lửa khổng lồ nuốt chửng tất cả, sóng xung kích xé toạc bầu trời, quét sạch cả khu rừng. Chiếc trực thăng chở bà trùm bị nhấn chìm trong biển lửa, nổ tung ngay giữa không trung. Levi bị thương, không thể chạy nhanh, buộc phải nhảy xuống một thác nước, mất tích trong dòng xoáy. Đứng từ xa, Drasa lặng lẽ chứng kiến tất cả. Thời gian trôi qua, vài ngày sau, Drasa ẩn náu trong một hang động, khắc dấu lên vách đá để đếm từng ngày. Trong tay cô là một phong bì mà Levi đã đưa trước đó. Anh dặn, nếu anh không quay lại, hãy mở nó vào hoàng hôn ngày thứ 5. Ngày thứ 5 đã đến. Drasa rời khỏi hang, mở phong bì. Bên trong là một mẩu giấy nhỏ với những dòng thơ tình của Levi. Đọc những lời nhắn nhủ ấy, nước mắt cô tuôn rơi. Nhiều tháng sau, tại một vùng biển nước Pháp, Drasa giờ đây làm phục vụ tại một nhà hàng ven biển, cố gắng tiếp tục cuộc sống. Cô đang bận rộn dọn dẹp bàn thì bỗng khựng lại. Cách đó không xa, một người đàn ông ngồi đó, giơ lên một mẩu giấy đòi ăn bánh thỏ. Không chút do dự, Drasa lao đến, ôm chầm lấy Levi. Cả hai siết chặt nhau trong vòng tay, nụ hôn cháy bỏng như thể bù đắp cho tất cả những mất mát và đau thương. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thích video, hãy để lại một like, bình luận cảm nhận và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những bản tóm tắt phim mới nhất. Hẹn gặp lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin của chúng tôi. Nếu thấy hữu ích, hãy nhấn like, share và đăng ký
để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất. Chúc quý vị một ngày tốt lành, nhiều niềm vui và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.